Đã xảy ra chuyện gì ở đây vậy? Hoài đại ca, ân nhân cứu mạng của huynh đã tới rồi. Là huynh sao? Hoài không quay lại thì không khỏi bất ngờ đến suýt bật ngửa vì người vừa đến này anh ta rất chi là quen. Trở lại chỗ đám người cờ gian bạc lận, Cuồng Sâm đang muốn rạch bụng của Vân Tẩu để chứng thực chuyện là đơn thai hay song thai thì lại bị một người đa sự cản lại. Người đa sự này chính là Long Nhi. Long Nhi hiện thân lập tức như con cá chuối phóng người vượt ra sau lưng Cuồng Sâm. Mục tiêu của cậu ta là tên Đồ Cường. Long Nhi thân thủ nhanh như sóc nhỏ thoăn thoắt đạp tường mà đi, chứng tỏ thân thủ và công lực sau một thời gian mất tích đã tăng lên không ít. Long Nhi vừa túm được cổ của tên Đồ Cường thì Cuồng Sâm liền ném cán đao ra cản lại. Hừ, tên đó là của ta, ngươi mau bỏ hắn ta ra. Ngươi có bản lĩnh gì mà đòi người chứ? Long Nhi không hề sợ hãi mà vung kiếm đánh bật cán đao đồng thời buông lời khiêu khích. Long Nhi sau đó xách cổ Đồ Cường phóng qua tường bỏ đi. Tiểu anh hùng, xin bỏ tôi xuống. Hừ, muốn chạy ư, ngươi chạy đi đâu? Đồ Cường gặp đúng ngày sao quả tạ chiếu mạng bị lôi đi thì liên tục ngào thét la hoảng. Cuồng Sâm thấy con mồi bị kẻ khác cướp đi mất thì lập tức phóng người đuổi theo ngay. Đúng là hào tiểu tử, hắn lôi theo tên mập như heo ấy mà vẫn còn có thể bước vững như bay. Thân thủ quả là bất phàm, nhưng một mình ngươi thân nặng bằng hai thì tuyệt đối không thể nhanh hơn ta được. Cuồng Sâm truyền từ tức tối vì bị giành hàng sang thích thú. Vì cuộc truy đuổi này chắc chắn sẽ thú vị hơn việc bắt nạt đám người yếu như sên trong tiểu trấn. Ta cầu xin huynh đệ hãy thả ta xuống đi, ta chóng mặt muốn ói quá rồi. Long Nhi nhảy xuống một con hẻm nhỏ hòng cắt đuôi Cuồng Sâm nhưng mọi việc đã quá trễ. Tiểu tử, người cuối cùng đã hết đường để chạy rồi, người không thể nhanh hơn ta được đâu. Nhưng cái trò kẻ trốn người tìm này thú vị quá chừng. Nào, vậy ta sẽ thả các ngươi ra, sau nửa canh giờ nữa ta sẽ lại đuổi theo bắt các ngươi lại. Cuồng Sâm hào hứng ra luật chơi nhưng Long Nhi lại như ném đá vào hội nghị thẳng thừng từ chối. Ngươi muốn ta chạy nhưng ta không chạy nữa đâu. Vậy ngươi muốn cái gì? Ta cũng muốn cược với ngươi một ván. Nghe thấy Long Nhi không phải thoái thác mà còn thổi hồn thêm vào cuộc vui, Cuồng Sâm hết sức vui mừng. Vậy để ta xem nhà ngươi có chủ ý gì mới. Hai ta sẽ đem người này ra cược. Vừa nói Long Nhi vừa ném tên Đồ Cường ra phía trước rồi nói. Chỉ cần ai có thể giết được người này trước là thắng. Lấy hắn ra cược thì ok thôi nhưng cách giết hắn có gì hạn chế không? Không có, ta sẽ dùng kiếm này để giết y, vậy thì ta sẽ dùng cái gì? Thấy Long Nhi có đồ chơi mà mình thì không. Cuồng Sâm ấm ức nhìn quanh, nhìn xuống chân hắn ta chợt nảy ra một ý hay, thổ nhẹ kình vào bàn chân hai viên gạch bay lên hắn liền dùng tay chụp lấy. Đồ Cường nhìn thấy hai cao thủ nói chuyện về cách lấy mạng của mình thì thất kinh vô cùng. Long Nhi thò tay vào trong bị móc ra một đồng tiền rồi búng lên không trung. Được, vậy chúng ta sẽ lấy thời gian trước khi đồng tiền này rơi xuống đất làm thời hạn. Thời hạn có rồi nhưng chúng ta sẽ thắng nhau cái gì để làm phần thưởng đây? Tên Đồ Cường này di họa cho người phụ nữ có mang tội nghiệp đó, vậy chúng ta đặt cho hắn 1 hào tiền đi, bởi vì y vốn chẳng đáng giá 1 hào. Ô ha, có ý nghĩa lắm, vậy thì chúng ta hãy bắt đầu đi. Sau khi thống nhất cách cực, Cuồng Sâm lập tức có ngay hành động. Cuồng Sâm là vì ham chơi nhưng Long Nhi trong lòng lại có chủ ý khác. Ta lấy hắn ra để thử oai lực của lưỡng cực kiếm pháp thì đúng là quá thích con nhà bà Hợp. Thì ra Long Nhi dẫn dụ Cuồng Sâm tới đây ngoài chuyện ra đường thấy chuyện bất bình còn bởi vì muốn thử xem thân thủ của mình thực sự đã tiến bộ tới đâu. Đồ Cường bao năm hành nghề sóc bát không ngờ lúc này y lại có ngày trở thành đồ vật để người ta đánh cược. Hắn ta cắm đầu cắm cổ chạy trối chết hòng thoát thân nhưng giờ đây hỏa chỉ có Phật tổ Như Lai hiền linh thì may ra mới cứu được nổi y. Hắn ta vừa quẹo qua con hẻm thứ nhất thì bức tường bên hông đã nổ tung cùng với sự xuất hiện của Cuồng Sâm và 2 cục gạch. Hoảng hồn hốt hoảng Đồ Cường chỉ còn biết chờ chết thì một tia sáng lạnh toát lướt qua đầu của y. Muốn giết y thì phải hỏi kiếm của ta đây trước đã. Người đến ra tay ngăn cản đó chính là Long Nhi. Cuồng Sâm đối diện với đường kiếm này thì không dám sấn tới mà buộc phải thu người ra sau. Cuồng Sâm phản ứng cực nhanh, hắn dùng 2 viên gạch kẹp lấy vô cực kiếm của Long Nhi hòng đoạt kiếm. Tiểu tử, bây giờ kiếm của ngươi đã bị ta kẹp rồi, thử hỏi ngươi lấy cái quái gì để giết người nữa đây? Long Nhi khiêu khích Cuồng Sâm với ý định tăng khả năng thực chiến nên tình huống bị địch thủ khắc chế này sẽ là một trải nghiệm tốt. Cậu ta đạp lên người Đồ Cường lấy đà rút mạnh kiếm ra thoát khỏi sự khống chế của Cuồng Sâm. Lưỡi kiếm của lưỡng cực vô cùng sắc bén nên 2 viên gạch của Cuồng Sâm sao mà giữ nổi nó. Long Nhi vừa rời đi, Cuồng Sâm liền vung chưởng nhắm sọ của Đồ Cường bổ xuống. Hừ, để ta hết con heo nọc nhà ngươi trước. Long Nhi nào chịu để mình bị thua cuộc dễ dàng vậy được. Cậu ta đạp mạnh vào vách tường quay lại tung một cước hất chưởng này của Cuồng Sâm đi. Đồ Cường lập tức lồm cồm bò dậy cắm đầu mà chạy. Một cước này của Long Nhi vừa đẩy Cuồng Sâm ra xa vừa tạo thế để cậu ta lùa theo Đồ Cường. Long Nhi vung kiếm nhưng không giết Đồ Cường vì cậu ta còn muốn dây dưa kéo dài trận đấu này.
Cuồng Sâm lúc này khởi động đã xong nên vô cùng thích thú há mỏ lao theo ngay phía sau hai người. Long Nhi thấy thân thủ của Cuồng Sâm càng đấu càng linh hoạt thì không dám cợt nhả nữa. Tên này võ công thoáng nhìn thì tạp loạn nhưng thực sự bản lĩnh rất cao cường, ta nhất định phải thắng trận này. Long Nhi nghĩ rồi đột một phóng lưỡng cực xuống đất, cậu ta mượn đó làm bàn đạp để quay lại đối đầu với Cuồng Sâm, nhưng Cuồng Sâm không vì thế mà loạn. He he, tiểu tử, ta đã sớm liệu nhà ngươi sẽ có trước này, hãy xem ta đây. Cuồng Sâm thấy Long Nhi không giết Đồ Cường ngay thì cũng có ý chơi nhây, viên gạch trong tay hắn ta ném ra đánh bay lưỡng cực kiếm cản đường Đồ Cường không cho hắn chạy đi, tay còn lại Cuồng Sâm cũng lập tức vung trường đối đầu nội lực với Long Nhi. Hai tay chạm nhau tạo ra một tiếng nổ vang trời, âm vực cùng kình lực tán ra từ phía làm tường nhà bên trong con hẻm bị chấn đến vỡ nát, Cuồng Sâm và Long Nhi cũng bị chấn lực đẩy ngược ra sau. Hảo tiểu tử, tuổi còn trẻ mà đã có công lực thâm hậu, hắn là một cao thủ thật sự chứ không phải dạng Sử Nhi. Không sai, trước khi cha Long Nhi lăn quay ra chết đã chuyển hết công lực lưỡng cực cả đời cho cậu ta, cộng thêm khổ luyện không ngừng những năm gần đây nên cậu ta bây giờ đã là một kiếm thủ trong ngoài hoàn bị. Long Nhi bị văng vào trong nhà nhưng cậu ta lập tức lộn người đạp vào hương án rồi phá mái mà ra, người kiếm tương thông vừa thoát ra khỏi mái nhà thì lưỡng cực kiếm cũng đã trở về tay của cậu ta. Lưỡng cực kiếm pháp vốn phân ra thiên cực và địa cực, một khi thiên, địa, nhân hợp nhất thì sẽ là cảnh giới chí cao của bộ kiếm pháp này. Long Nhi tuy chưa đạt đến cảnh giới này nhưng hình tướng và khí mà cậu ta tạo ra cũng đã đủ nhiếp nhân làm Đồ Cường toàn thân mềm nhũn như con chi chi. Đồ Cường trơ mắt chờ chết nhưng đúng là muốn chết cũng không phải là dễ, một cái đạp vào mông đã cứu hắn khỏi đường kiếm đoạt mạng này. Ha ha, ngươi và ta có bản lĩnh như nhau, hai ta còn có thể tiếp tục chơi dài dài nữa. Đừng cười cợt quá sớm như vậy. Long Nhi chân vừa chạm đất lập tức thổ kình vừa đạp để lấy đà vừa hất ngược đất đá cản đường Cuồng Sâm, hai tay cậu ta nắm chặt chuôi kiếm chia thẳng Đồ Cường lao tới. Cuồng Sâm liếc mắt nhìn lên thấy đồng tiền đang rơi gấp xuống thì vội vàng phóng người theo Long Nhi ngay. Ha ha, thời khắc sắp kết thúc rồi, khẩn trương kết thúc thôi nào. Ván cược đã đi đến những phần trăm giây cuối cùng, Cuồng Sâm và Long Nhi biết không thể chậm trễ nên đều canh lấy thời điểm này hòng kết thúc màn chơi, cả hai đấu trí ngút trời không ai chịu nhường ai phân nào. Nhưng câu chuyện lại đột ngột rẽ sang một nhánh khác, đang lúc gay cấn thì đồng tiền bỗng phát ra tiếng kêu va chạm xuống đất sớm hơn dự tính làm cả hai người đồng loạt dừng tay, bọn họ lập tức bỏ qua Đồ Cường nhìn về phía đồng tiền có ma ấy. Nhìn lại thì đồng tiền đó không phải là rơi xuống đất mà lại cắm sâu vào vách tường, đồng thời một bóng người cũng xuất hiện trên không. Có người nhúng tay nhúng chân vào chuyện riêng của chúng ta. Long Nhi đưa mắt đã phát giác có kẻ phá đám, người này hình tướng kỳ dị buông lời trêu chọc hai kẻ phía dưới. Hi hi, cả hai ngươi đều là kẻ thua cuộc. Nghe người lạ mặt này nói vậy Cuồng Sâm nghệt mặt ra chả hiểu chuyện gì còn Long Nhi liền đưa mắt nhìn về Đồ Cường. Hai ta đúng là đã thua rồi, tên Đồ Cường này đã chết từ sớm. To be continued.